Chào mừng các bạn lại quay trở lại với cửa hàng xe máy Dũng Đại Phát nha. Hôm nay Thu lại cập nhật cái dòng xe Honda Vario 125 nha. Đối với dòng xe này thì được cửa hàng xe máy Dũng Đại Phát em lên màu rất là nhiều nha. Đây là những cái màu 3D hot trend tại cửa hàng xe máy Dũng Đại Phát nha. Đối với dòng xe này thì màu 3D thì nó cũng giống như màu zin thôi. Tại vì mình được chính sách bảo hành của nó là 3 năm màu sơn nha anh chị ơi. Đối với dòng xe này thì cửa hàng đang có ưu đãi là mua trả góp, không cần trả trước, nhận xe trước, góp tiền sau. Thủ tục mua trả góp rất là đơn giản, chỉ cần là có căn cước công dân gốc là có thể mua trả góp rồi. Hỗ trợ từ 18 tuổi đến 65 tuổi nha. Combo quà tặng thì 6 món theo xe. Đấy là ưu đãi chính sách trong cái dòng xe Vario này. Anh chị quan tâm đến dòng xe này thì hãy liên hệ với cửa hàng xe máy Dũng Đại Phát, địa chỉ số 520/20 quốc lộ 13, Tân Định, Bến Cát, Bình Dương để được hỗ trợ một cách tốt nhất nha. Mời các bạn xem xe với em nào.